Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ qua phần tiếp theo trong chương trình học sởi Headshot của VN Brown. Thì đây là một phần quan trọng ha, và có lẽ đây là phần được các bạn mong chờ nhất trong chương trình học này. Ở trong phần này chúng ta sẽ học các công thức để thiết kế các kiểu xếp sợi trong chân mày. Và trước tiên chúng ta sẽ học chân mày nữ với phần cơ bản ha. Ở trong phần cơ bản thì mình sẽ không hướng dẫn phần thiết kế sợi tơ ở phần đuôi. Phần thiết kế sợi tơ thì nó sẽ nằm ở trong bài học nâng cao ở bài sau, thì các bạn lưu ý ha. Tại vì mong muốn của mình là muốn hướng dẫn từ cơ bản đến nâng cao, để những bạn mới bắt đầu vào nghề hay là những bạn còn yếu môn sợi thì các bạn cũng có thể xem và thực hành từng bước từ cơ bản đến nâng cao. Khi ở phần cơ bản các bạn làm đẹp, làm chuẩn rồi thì qua phần nâng cao thì nó sẽ dễ dàng hơn cho các bạn. Và kiểu sợi mình thực hành đầu tiên đó là kiểu sợi spy 6 ở chân mày nữ. Thì kiểu sợi spy 6 là một kiểu sợi phổ biến và thông dụng ha. Kiểu sợi này mà mình hay gặp ngoài thực tế khách hàng, và đồng thời đây cũng là kiểu sợi mà dễ làm nhất. Thì chúng ta sẽ bắt đầu với kiểu sợi này đầu tiên. Thì phần thiết kế sợi là một phần rất quan trọng trong kỹ thuật điêu khắc chân mày Headshot, và đây cũng là một phần tương đối là khó. Chính vì vậy ở trong bài này chúng ta sẽ tập trung học về công thức để thiết kế kiểu sợi spy 6 của chân mày nữ. Từ kinh nghiệm thực tế làm việc trên rất nhiều khách hàng chuyên về điêu khắc chân mày và ứng dụng với nguyên lý tỷ lệ vàng trong thiết kế chân mày, thì VN đã tạo ra công thức này. Thì mục đích cuối cùng chúng ta là áp dụng ở trên người thật. Chính vì vậy là những chia sẻ và hướng dẫn trong này là có giá trị nguyên vẹn khi các bạn thực hành trên người thật. Thì để ứng dụng được những kiến thức ở bài này lên trên khách hàng thực tế thì trước tiên là các bạn phải vẽ được dáng chân mày chuẩn theo tỷ lệ vàng. Thì ở trong tài liệu này VN là thực hành trên dáng chân mày chuẩn theo tỷ lệ vàng, và bạn nào không có tài liệu này thì các bạn có thể xem lại bài trước, là mình có hướng dẫn một bài về cách thiết kế dáng chân mày theo chuẩn tỷ lệ vàng rồi. Thì các bạn cứ xem lại để mình vẽ được dáng chuẩn chân mày để mình áp dụng vào cái bài học hôm nay. Dựa trên dáng chuẩn của chân mày thì chúng ta sẽ thực hiện các bước như sau. Chúng ta sẽ chia từ phần đầu đến phần đỉnh chân mày thành 3 khoảng bằng nhau. Mình ký hiệu là A, B và C. Và từ phần đỉnh đến phần đuôi chúng ta sẽ chia chân mày phần này thành 2 khoảng bằng nhau. Mình ký hiệu là D và E. Thì khi mà mình chia các khoảng chân mày như vậy thì nó sẽ hình thành các cái đường. Thì mình sẽ ký hiệu ha. Một là đường đầu tiên, số 2, số 3, số 4, số 5 và số 6. Đó, thì mục đích mà mình ký hiệu như vậy là nhằm để các bạn dễ dàng hơn trong quá trình mà mình hướng dẫn. Thì khi mà mình chia rõ ràng như vậy rồi thì các bạn nói qua là các bạn có thể hình dung và định vị được đúng cái vị trí mà mình cần nhắm tới nha. Rồi đây là các cái khoảng mình đã chia để mình dễ dàng hơn trong quá trình hướng dẫn. Rồi sau khi chia khoảng xong chúng ta sẽ tới bước tiếp theo là mình sẽ xác định đường spy. Đường spy 6 thì nó sẽ bắt đầu từ 1/3 của phần thân chân mày, kết thúc ở điểm số 6 này thì gọi là đường spy 6. Sau khi xác định xong đường spy thì chúng ta sẽ tới một bước tiếp theo, đó là bước xác định các cái điểm sợi. Đây là bước vô cùng quan trọng để các bạn hình thành nên các sợi chính. Thì dựa trên các cái khoảng cách mà chúng ta đã chia thì chúng ta sẽ xác định các cái điểm sợi này nó rất dễ dàng, và các bạn chỉ cần nhìn qua là các bạn sẽ làm được ha. Các bạn lưu ý, đầu tiên mình sẽ xác định các cái điểm sợi nó nằm ở khung dưới của chân mày. Mình xác định điểm đầu tiên là điểm ở phần đuôi của chân mày. Điểm thứ hai là nó ở giữa khoảng E. Điểm thứ ba là giao với đường số 5 này. Điểm thứ tư là ở giữa khoảng D. Điểm thứ 6 là ở giữa khoảng C. Cái điểm ngay đường số 4 này mình bỏ qua nha, mình không lấy ha. Điểm tiếp theo là giao với đường số 3. Điểm tiếp theo là ở giữa khoảng B. Và điểm tiếp theo là ở giữa giao với đường số 2. Đó, các bạn thấy không? Với chân mày dáng chuẩn theo tỷ lệ vàng và cách thức chia các khoảng này theo tỷ lệ vàng thì việc xác định các cái điểm này rất dễ dàng. Một là nó nằm ở giữa khoảng, hai là nó nằm ở các cái điểm giao. Thì từ vị trí đó chúng ta sẽ xác định các cái điểm này. Thì công thức này là chúng ta áp dụng ở trên người thật. Các bạn lưu ý ha, mình nhấn mạnh cái điều này. Tại vì mình xây dựng công thức này là dựa trên kinh nghiệm đúc rút ra từ thực tế làm việc trên khách hàng. Thì khi lên khách hàng các bạn sẽ áp dụng tương tự như vậy để các bạn làm việc ha. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ xác định các điểm sợi nó nằm ở phần khung trên. Thì điểm đầu tiên nó nằm giao với đường số 5, điểm tiếp theo là giao với đường số 4, và điểm tiếp theo là ở giữa khoảng C, điểm tiếp theo là giao với đường số 3, và điểm tiếp theo là giao với đường số 2.
Thì đây là những cái điểm nó nằm ở phần khung trên. Sau khi xác định xong điểm nằm khung trên, chúng ta sẽ xác định các điểm nằm trên đường spline. Thì điểm đầu tiên nó nằm giao với đường số 4. Điểm tiếp theo là ở giữa khoảng C, và điểm tiếp theo là giao với đường số 3. Điểm tiếp theo là ở giữa khoảng B. Đó, thì ở trên đường spline hay khung trên khung dưới thì nó cùng nằm ở trong những cái vị trí mà mình dễ xác định. Một là ở giữa, hai là ở các vị trí điểm giao. Thì đây là cái hiệu quả của việc vẽ chân mày theo tỷ lệ vàng và chia khoảng cách chân mày theo tỷ lệ vàng ha. Các bạn thấy cái hiệu quả của nó chưa? Rồi sau khi mà xác định xong phần thân và phần đuôi, chúng ta sẽ xác định các cái điểm ở phần đầu chân mày. Chúng ta sẽ xác định các cái điểm ở phần đầu chân mày như sau. Thì ở phần đầu này các bạn chia ra làm 3 phần bằng nhau, cả khung trên và khung dưới ha. Thì ở khung trên mình chia ra làm 3 và khung dưới chúng ta cũng chia ra làm 3 phần. Đó, đây là chúng ta chia chân mày phần đầu ra thành 3 phần. Rồi, các bạn lưu ý này, ở hai phần đầu của phần khung dưới này các bạn tiếp tục chia đôi. Hai phần đầu thôi nhá. Hai phần đầu của khung dưới chúng ta chia đôi. Còn cái điểm đầu ở khung trên này các bạn lùi xuống một xíu ha, để làm sao phần đầu của mình nó có độ thoải nhất. Thì mình sẽ xác định dưới này bằng cách là lấy 1/3 từ trên xuống dưới ha của khung chân mày. Đó, thì đó là các cái điểm nó nằm ở phần đầu chân mày. Và đó là các cái điểm sợi để hình thành nên sợi chính của kiểu sợi spline 6 của chân mày nữ. Bây giờ chúng ta sẽ nối các cái điểm này lại với nhau để tạo nên sợi chính. Thì trước tiên chúng ta sẽ thực hiện với phần bụng của chân mày. Sợi đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với điểm giữa khoảng D và giữa khoảng C trên khung dưới. Thì cái sợi này là có tác dụng là mình định hình được cái form dáng ở phần eo của chân mày, tức là ngay điểm số 6. Vì vậy là khi thực hiện cái sợi này các bạn phải lưu ý là mình phải bo theo khung chân mày để làm sao cái form dáng của mình nó giữ được chuẩn nhất. Và sợi này có hình dáng là sợi chữ S ha. Sợi tiếp theo là điểm này và điểm này. Mặc dù là cái điểm này nó ngay ở điểm giao đó, nhưng mà chúng ta sẽ ôm theo cái đường spline và kéo qua cái điểm đó một xíu nhé. Không nhất thiết phải là bắt đầu từ chính xác cái điểm đó. Chúng ta phải ôm theo để làm sao ở cái phần sợi của cái đường spline nó sẽ mềm nhất. Thì khi bắt đầu các bạn có thể vẽ mờ cái đường trước để chúng ta định hình được cái sợi ha, hướng đi của sợi. Thì sau đó chúng ta sẽ nhấn lại để cái sợi nó có chiều sâu. Thì khi thực hiện các cái sợi đơn thì chúng ta phải làm sao thể hiện được cấu trúc của sợi, tức là phần thân sợi mình phải nhấn mạnh làm sao cho nó có độ đậm nhất, và hai phần ngọn sợi và chân sợi nó sẽ bay bổng. Tiếp theo là hai điểm này thì chúng ta cũng sẽ ôm theo đường spline ha. Nhớ là ôm theo đường spline để làm sao giữa đường spline nó sẽ có sự liên kết và nó hòa hợp nhất giữa các cái sợi. Thì hầu hết là những cái sợi chính ở phần bụng của chân mày là đều sử dụng là sợi có hình dáng chữ S. Thì sợi hình dáng chữ S là hôm trước chúng ta đã thực hành ở những bài sợi đơn rồi. Thì ở trong phần này chúng ta chỉ tập trung vào học cái công thức thôi. Sợi tiếp theo là hai điểm này. Từng sợi đơn một các bạn phải thể hiện được đúng cấu trúc của sợi thì nó sẽ có được chiều sâu của cái sợi. Từ các sợi đơn mình sẽ ghép thành các cụm sợi, và từ cụm sợi nó sẽ tạo nên chân mày. Thì muốn chân mày đẹp thì bản thân trong từng sợi nó phải đẹp ha. Và đặc biệt là sợi chính là sợi vô cùng quan trọng. Nó là cái sợi để định hình form dáng chân mày, và đồng thời cũng là khuôn mẫu để mình phát triển các cái sợi phụ phía sau. Rồi tiếp theo là hai điểm này. Đó, thì khi mà chia các cái điểm chuẩn rồi thì các bạn cứ theo thứ tự ha. Xong điểm này mình sẽ qua điểm khác và cứ theo thứ tự. Từ phần điểm số 6 mình làm về phần đầu ha. Mình kéo về phần đầu thì nó sẽ chuẩn nhất. Và khi lên thực hành trên người thật thì các bạn cũng có thể làm vậy ha. Đây là quy trình mà mình hay làm với khách hàng. Mình sẽ áp dụng ở trên này luôn. Và đó là những sợi chính ở phần bụng. Bây giờ mình sẽ thực hiện những sợi chính ở phần đầu. Sợi đầu tiên là hai điểm này.
Thì sợi chính ở phần đầu hầu hết là sợi có hình dáng là sợi chữ C. Thì bây giờ mình sẽ áp dụng những bài sợi đơn mà chúng ta đã học hôm trước, chúng ta sẽ làm sao để thể hiện được đúng cấu trúc của sợi. Tiếp theo là hai điểm này. Và tiếp theo là hai điểm này. Và cuối cùng là sợi này ha. Khi mà mình chia các cái điểm rồi, chúng ta cứ theo thứ tự nó sẽ khớp vào vị trí của nó thôi. Và lưu ý là công thức này là mình áp dụng ở trên người thật nha. Ở đây là VN là không phải là hướng dẫn ở trên giấy thôi đâu. Chúng ta hướng dẫn ở trên giấy nhưng mà công thức này mình sẽ áp dụng ở trên người thật, các bước thực hành y chang như vậy nha. Đó là sợi chính ở phần đầu và phần bụng. Bây giờ mình sẽ thực hành với phần thân trên của chân mày. Thì sợi đầu tiên là điểm này và điểm này ha. Cái sợi đầu tiên này các bạn phải ôm theo đường spline ha. Và sợi chính ở phía thân trên cùng là chủ yếu là sợi hình dáng chữ S. Thì mình phải thể hiện được đúng cấu trúc của sợi và hình dáng sợi. Thì các sợi phụ phía sau mình phát triển nó sẽ liên kết với nhau. Sợi tiếp theo là điểm này và điểm này. Điểm giao đường số 5 khung dưới và điểm ở giữa khoảng C trên khung trên. Thì cái nét đầu tiên là các bạn có thể đi nét mờ ha, để mình định hình được cái đường hướng cho sợi làm sao nó chuẩn nhất và đẹp nhất. Rồi sau đó khi mà ở cái đường mờ mà mình vẽ chính xác rồi, mình sẽ nhấn mạnh hơn cho nó đậm lại để tạo được độ sâu cho sợi của chân mày. Rồi sợi tiếp theo là ở giữa khoảng E khung dưới và giao với đường số 4 ở khung trên. Thì chúng ta sẽ vuốt qua điểm sợi một xíu nhé. Mình không nhất thiết phải là bắt đầu từ điểm sợi ha. Chúng ta phải vuốt qua cái điểm sợi một xíu để làm sao cái chân mày của mình nó có sự liên kết giữa các sợi với nhau, để tạo nên một chân mày nó thống nhất ha, thống nhất và hài hòa. Thì hầu hết những sợi chính là sợi chữ S nha, các bạn lưu ý nha. Ở phần thân và phần bụng chân mày là hầu hết là sợi chữ S. Để tạo được chiều sâu của sợi thì ở phần thân thì các bạn phải nhấn đậm hơn và tiết diện nó lớn hơn. Rồi sợi cuối cùng là điểm số 6 và khung trên với đường số 5 ha. Cái này là sợi hình dáng sợi chữ C ngược nha, các bạn lưu ý một xíu ha. Hình dáng sợi chữ C ngược và nó ôm theo khung trên của chân mày ở phần đuôi. Đó là như vậy là chúng ta đã thiết kế xong sợi chính của kiểu sợi C36 chân mày nữ ha. Các bạn thấy dễ không? Thì khi mà chúng ta đã chia khoảng nó theo tỷ lệ vàng và xác định các điểm sợi nó chuẩn rồi, thì việc của chúng ta là chỉ là nối lại các cái sợi đó để tạo nên khung sợi chính cho kiểu sợi C36 ha. Bạn nào mà vuốt sợi chưa đẹp thì các bạn phải xem lại và ôn luyện lại các cái bài cơ bản đầu tiên nha. Những cái bài đó mình hướng dẫn rất chi tiết rồi. Còn bây giờ chúng ta sẽ qua phần tiếp theo là thiết kế sợi phụ 1. Thì sợi phụ 1 nó sẽ bắt đầu từ sợi chính ha. Nó bắt đầu từ phần lưng của sợi chính này và kết thúc ở điểm 1/3 của khung chân mày, tính từ dưới lên. Thì cái phần này mình cũng đã hướng dẫn ở cái bài sợi ghép 3 rồi, các bạn lưu ý. Và bạn nào chưa biết thì các bạn xem lại nha. Bây giờ mình sẽ thực hành, các bạn xem mình thực hành nha. Ở cùng sợi đầu tiên thì chúng ta sẽ kéo hai sợi phụ ha. Và sợi phụ mình đang thực hiện đây là sợi phụ thứ nhất. Rồi tiếp theo là cổng này. Thì chúng ta cũng sẽ bắt đầu từ phần đỉnh lưng của sợi phía trước và kết thúc ở điểm 1/3 của khung chân mày. Hoặc là các bạn cũng có thể nói là bắt đầu từ phần đỉnh lưng của sợi phía trước và kết thúc ở phần chân của sợi đối diện. Nhưng mà gọi theo cách thứ hai á, thì các bạn hay
hiểu nhầm là các bạn sẽ đóng cái phần chân sợi của sợi phụ thứ nhất nó vào chân của sợi chính phía trước thì nó sẽ không đẹp ha. Chính vì vậy mình hay sử dụng cách gọi là kéo xuống tới 1/3 khung chân mày. Thì khi mà có sợi chính mà các bạn thiết kế đẹp rồi thì các sợi phụ phía sau mình sẽ phát triển theo ha. Thì những công thức mà mình thiết kế các cụm sợi này là mình đã hướng dẫn rồi ở bài thiết kế cụm sợi 3, thì các bạn cứ xem lại để mình thiết kế làm sao cho nó đẹp nhất. Rồi sợi này là sợi chuyển tiếp ha, cụm sợi này là cụm sợi chuyển tiếp, thì nó sẽ chuyển tiếp giữa phần bụng và phần đầu ha. Thì các bạn cũng thực hiện tương tự. Đó, bây giờ chúng ta sẽ thực hiện với phần đầu. Thì sợi phụ 1 ở phần đầu là chúng ta đã học về cụm sợi kép rồi ha. Chúng ta sẽ bắt đầu từ 1/3 của sợi C, chữ C phía trước và kéo xuống tới khung chân mày ha. Tương tự như vậy. Các sợi ở phần đầu chủ yếu là sợi chữ C. Thì các bạn phải thể hiện được hình dáng và cấu trúc của sợi để cái phần đầu nó sẽ nhẹ nhàng và đẹp nhất. Rồi cái phần hai sợi đầu này các bạn có thể kéo sợi kép hoặc là các bạn có thể chia ra 3 sợi đơn ha. Để thực hiện giống cái màu mà mình minh họa thì chúng ta sẽ kéo chia với 3 sợi đơn. Thì với cách thực hiện 3 sợi đơn thì cái phần đầu này nó sẽ nhẹ nhàng và nó bay bổng hơn ha. Trong khi đó phần đầu của chân mày là phần rất quan trọng, mình phải thể hiện làm sao nó thật nhẹ nhàng. Rồi như vậy là mình đã thực hiện xong sợi phụ thứ nhất ở phần bụng và phần đầu. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện với phần thân trên. Thì phần thân trên chúng ta sẽ bắt đầu từ phần bụng của sợi phía trước và kết thúc ở phần lưng của sợi phía sau. Đó là sợi của cụm sợi đầu tiên. Rồi sợi thứ hai cũng vậy, tương tự như vậy, chúng ta sẽ bắt đầu từ phần bụng ha và kết thúc ở phần lưng. Các sợi phụ 1 ở phần lưng của chân mày thì chúng ta sẽ phát triển từ đường sợi bay hướng lên ha. Và bắt đầu nó sẽ từ phần bụng của sợi phía trước và kết thúc ở phần lưng của sợi phía sau. Và sợi tiếp theo thì sợi cuối cùng ở trong cái cụm sợi này á thì là nó hình dáng là sợi chữ C ha. Thì do sợi chính là sợi chữ C nên các sợi phụ phía sau nó cũng có hình dáng là sợi chữ C. Và nó cũng bắt đầu từ phần bụng của sợi phía trước và kết thúc ở phần lưng của sợi phía sau. Rồi sau khi xong sợi phụ thứ nhất, chúng ta sẽ thiết kế sợi phụ thứ hai. Thì sợi phụ thứ hai là nó bắt đầu từ sợi phụ thứ nhất. Vị trí bắt đầu là điểm 1/3 của sợi phụ thứ nhất tính từ trên xuống ha. Và kéo xuống tới bằng khung chân mày. Nó sẽ chia đều khoảng cách giữa hai sợi chính. Sợi phụ thứ hai thì chúng ta cũng đã học trong phần là ghép 3 sợi. Thì bạn nào chưa xem thì các bạn có thể xem lại để mình nắm vững cái phần đó. Để vào phần này chúng ta sẽ thực hành tốt ở cái phần này nha. Thì ở trong phần này chúng ta chủ yếu là học công thức thiết kế sợi thôi. Còn cách ghép sợi thì các bạn phải xem lại những cái bài hôm trước nha. Thì ở đây thì mình tiện thể mình nhắc lại là sợi phụ thứ hai thì nó sẽ bắt đầu từ vị trí điểm 1/3 của sợi phụ thứ nhất tính từ trên xuống, đồng thời kéo xuống tới khung dưới của chân mày ha. Đó là phần bụng. Phần bụng thì sợi phụ thứ hai nó sẽ kéo xuống tới khung dưới của chân mày ha. Còn lát nữa qua phần đầu thì nó sẽ kéo lên khung trên của phần đầu. Đó, các bạn nhớ chia đều ha. Ở phần cơ bản này thì mình sẽ dừng ở mức độ sợi như vậy. Các bạn lưu ý ha, nó sẽ bắt đầu từ 1/3 ha. Các bạn sẽ trong khi thực hành, nếu các bạn nào chưa quen thì các bạn cứ chia sợi phụ thứ nhất thành 3 phần ha. Rồi mình sẽ bắt đầu sợi phụ thứ hai ở vị trí 1/3 phía trên. Còn bạn nào quen rồi thì các bạn có thể ước chừng ha. Và cái phần này, cái sợi này là các bạn lưu ý đây là sợi chuyển tiếp này. Thì sợi này các bạn phải chia đều ha. Chia đều để làm sao khoảng cách giữa cả sợi nó hài hòa. Nó thể hiện sự liên kết ở phần đầu và phần thân của chân mày. Và như vậy là chúng ta đã xong sợi phụ thứ hai ở phần thân của chân mày. Bây giờ chúng ta sẽ qua phần đầu. Thì sợi phụ 2 ở phần đầu nó sẽ chia đều khoảng cách giữa hai sợi từ khung trên ha.
từ khung trên mình sẽ chia đều và mình kéo xuống ở điểm 1/3 của khung chân mày mình sẽ kết thúc. Và các bạn lưu ý là điều quan trọng là các bạn phải chia đều ha, chia đều khoảng cách giữa các sợi. Thì những sợi ở phần đầu là mình thể hiện là sợi đơn, và các bạn phải duy trì lực tay làm sao cho những cái sợi đơn này nó thanh mảnh và nó nhẹ nhàng nhất, để màu sắc phần đầu chân mày nó được nhạt nhất và nhẹ nhàng nhất. Và bây giờ chúng ta sẽ thực hiện sợi phủ thứ hai ở phần thân trên. Thì nó cũng tương tự, nó sẽ bắt đầu từ sợi phủ thứ nhất ha. Vị trí bắt đầu là điểm 1/3 của sợi phủ thứ nhất và kéo lên tới khung chân mày, chia đều khoảng cách giữa hai sợi chính. Và ở khoảng cách giữa hai sợi này các bạn lưu ý thì chúng ta phải chia ra khoảng 3 khoảng ha. 3 khoảng thì nó sẽ có hai sợi. Thì sợi phủ thứ hai này nó sẽ chiếm một sợi đầu tiên, tức là mình sẽ chiếm 1/3 của khoảng này. Và vị trí bắt đầu cùng là điểm 1/3 của sợi phủ thứ nhất, tính từ dưới lên ha. Ở phần trên thì chúng ta tính từ dưới lên. Đó, các bạn lưu ý ha, mình sẽ chia ra làm 3 khoảng ở khung trên chân mày và mình sẽ kéo từ điểm 1/3 của sợi phủ thứ nhất, mình kéo lên vị trí là 1/3 của khung phía trên ha. Thì bạn nào chưa quen thì các bạn cứ chấm để mình lấy điểm ha. Rồi mình sẽ phác họa bằng đường nét mờ. Sau khi mà đường nét mờ nó chính xác rồi, chúng ta sẽ nhấn đồ lại để cái sợi nó có chiều sâu. Đó, tương tự sợi ở phần cuối cùng này thì chúng ta sẽ kéo lên và chia đều khoảng cách giữa hai sợi chính ha. Ở phần này khoảng cách nó chỉ đủ để mình kéo một sợi phủ thứ hai, thì chúng ta chỉ kéo thêm một sợi thôi. Đó, như vậy là chúng ta đã kéo xong sợi phủ thứ hai của chân mày. Bây giờ mình sẽ kéo sợi phủ thứ ba. Thì ở cụm sợi đầu tiên mình sẽ không thêm ha, tại vì mình thấy khoảng cách như vậy là đủ rồi. Ở cụm sợi này mình sẽ thêm một sợi thứ ba để chia đều khoảng cách giữa khoảng trống còn lại, và nó sẽ ôm theo đường spline. Nó ôm theo đường spline và nó chia đều khoảng cách giữa cụm sợi ha, giữa hai cụm sợi. Các bạn lưu ý sợi phủ thứ ba là sợi phủ nó sẽ chia đều khoảng cách giữa các cụm sợi và nó ôm theo đường spline ha, đối với sợi ở phần bụng. Nó tương tự như bên này cũng vậy ha. Mình sẽ kéo để ôm theo đường spline và chia đều khoảng cách giữa hai cụm sợi. Đó, như vậy là chúng ta đã kéo xong sợi phủ 3 ở phần bụng. Bây giờ chúng ta sẽ thêm sợi phủ 3 ở phần lưng ha. Thì như hồi nãy mình đã nói là chúng ta đã chia ra 3 khoảng rồi. Bây giờ thì từ sợi phủ thứ ba chúng ta sẽ chia đều khoảng cách và kéo lên tới khung chân mày bằng độ dài của sợi chính nha. Rồi các bạn lưu ý làm sao để mình điều chỉnh lực tay cũng như là thiết kế sợi làm sao mà cả cái khoảng trống giữa các cái sợi là nó phải hài hòa và nó đều nhau ha. Rồi, như vậy là chúng ta đã xong tổng thể của chân mày ha, xong các cái hình dáng sợi. Bây giờ chúng ta sẽ nhấn nhá từ phần đường spline này. Thì một chân mày đẹp là một chân mày có chiều sâu, nó sẽ bắt đầu từ đường spline này nó tản ra. Thì các bạn nhấn từ đường spline, và trong bản thân từng cụm sợi thì sợi chính là sợi có tiết diện lớn nhất và màu sắc nó đậm nhất. Chính vì vậy là các bạn cũng sẽ nhấn những sợi chính nó sẽ đậm nhất ha. Đối với những bạn mới thì các bạn cứ thực hiện phần thiết kế xong, sau đó chúng ta mới nhấn lại theo thứ tự như mình đang thực hiện tại đây. Còn sau này các bạn luyện tập thành thạo rồi thì các bạn có thể là vừa làm vừa nhấn luôn ha. Tức là mình sẽ đi theo từng cấp độ sợi. Thì sợi chính là mình sẽ nhấn sợi chính nó đậm lúc làm luôn. Qua cấp độ thứ hai là sợi phủ 1 thì chúng ta sẽ nhấn nhạt hơn, nhưng mà nó cũng sẽ đậm hơn sợi phủ thứ hai. Thì để làm được như vậy thì bắt buộc là các bạn phải làm chủ lực tay. Thì đó là mình nói là sau khi các bạn đã làm chủ được kỹ thuật này rồi và thành thạo ở phần cơ bản này rồi ha, thì dù thể hiện theo cách nào cũng được ha, không quan trọng, quan trọng là sản phẩm cuối cùng. Một chân mày headshot đẹp thì ngoài về yêu cầu về form dáng thì chúng ta còn phải yêu cầu về các cái sợi ha, cấu trúc của từng sợi.
và đồng thời là sự phân bố các sợi trong tổng thể của chân mày. Và một phần cũng quan trọng đó là chiều sâu của chân mày, tức là phần chúng ta đang thực hành tại đây là phần nhấn nhá để tạo chiều sâu cho chân mày. Đó thì các bạn cứ theo công thức là mình sẽ bắt đầu từ đường spine và bắt đầu từ sợi chính mình sẽ nhấn ra ha. Thì mức độ từ đường spine nó sẽ đậm nhất, rồi sau đó nó tản ra từ sợi chính, nó sẽ trong cầm sợi thì sợi chính nó sẽ đậm nhất. Và như vậy là chúng ta đã thiết kế xong kiểu sợi spine 6 của chân mày nữ ha. Và đây là phần cơ bản. Thì phần cơ bản này mục đích là nhắm tới những bạn còn yếu và những bạn mới bắt đầu. Thì với mức độ cơ bản này các bạn hãy theo công thức sợi này thì nó sẽ an toàn và nó hiệu quả nhất. Với kiểu xếp sợi spine 6 thì lông mày tự nhiên ở phần bụng là vị trí có phân bố nhiều lông mày nhất. Chính vì vậy trong kiểu xếp sợi này thì chúng ta sẽ dừng lại với số lượng sợi như vậy ha. Thì trong tài liệu luyện tập này mỗi trang sẽ có một hình màu in màu. Thì giữa các cấp độ sợi sẽ có sự phân biệt về màu sắc. Ví dụ như sợi chính là màu xanh dương, sợi phù 1 là màu xanh lá, sợi phù 2 là màu đỏ. Thì các bạn cứ theo video hướng dẫn và kết hợp với hình màu này thì các bạn sẽ thực hành theo ha. Nhiệm vụ của các bạn là phải thực hành nghiêm túc để mình nắm vững công thức thiết kế kiểu sợi spine 6 ha. Thì qua phần tiếp theo chúng ta sẽ học công thức thiết kế kiểu sợi spine 3 của chân mày nữ. Kiểu sợi spine 3 cũng là một kiểu sợi phổ biến và mình hay gặp ngoài thực tế khách hàng. Chính vì vậy chúng ta sẽ ưu tiên là thực hành trước ha. Rồi hẹn gặp lại các bạn ở bài chia sẻ tiếp theo.